đường đầu rồi năm nữa hơn chó tôi nói đi chó thông mía để có khỏi mua cái đừng ngồi chó vậy đó điều này uống vô bị phạt chết cái nữa thì phạt ông chồng tôi ngay mua uống uống rồi chạy trên đây nó rửa ở nhà hồi chó thông nó uống ở nhà buông nó quẩn cầu gãi nó bước á buồn ngon hơn đường đường đi nó rất lâu lâu cái dây lên mà thì bị wow. Quá ngon luôn. Đều lắm, nó ngon rồi. Con chỉ mẹ thôi.